Chào cô bác, anh chị em và các bạn. Trên màn hình là nguyên liệu để mình nấu món này. Mình Khuyên cũng sẽ ghi bên dưới video trong phần mô tả để chị em mình dễ theo dõi và đi chợ. Đây là con gà dai. Bây giờ mình sẽ đi rửa con gà nha. Mình sẽ rửa gà với lại muối cho thiệt sạch, rồi sau đó chà thêm chanh. Có thể rửa với rượu cho bay mùi hôi. Mình rửa sạch xong bây giờ cắt ra. Cái cánh á, anh chị em và các bạn sẽ cắt bỏ cái chớp cánh này nè. Ngay chỗ này bỏ luôn. Thật ra cái cánh này bỏ luôn cũng được, bởi vì không có cái gì để ăn hết trơn á. Mình bỏ luôn nha. Rồi sau đó cắt ra vừa phải thôi. Mình nói gà dai tức là con gà ta đó. Còn ở đây là mua gà ta không có, thành thử ra mình nấu với lại con gà súp. Tức là con gà này nè, là con gà nấu súp. Nhưng mà ăn nó giống như là gà ta vậy đó, nó không có bị quá dai. Nếu anh chị em và các bạn mình mua gà 1,6 kg, còn gà nhỏ hơn là nó dai lắm. Cái này mình nấu chút nó teo lại, thành thử ra đừng cắt nhỏ quá. Và cũng quên nhắc anh chị em và các bạn sẽ cắt bỏ cái phô câu cái chỗ này nè, cắt bỏ cái cục dầu đi. Sau khi mình nấu nhiều gà, mình thấy con gà này là ăn ngon nhất, bởi vì nó có dai vừa phải và nó lại có thịt nữa. Còn gà công nghiệp nó mềm lắm. Nếu như lỡ mình nấu gà công nghiệp thì phải nấu với lại cái đùi. Sau đó mình sẽ rửa lại bằng nước nóng. Rồi cho ra rổ để ráo nước. Mình rửa như vậy để cho nó sạch cái xương vụn đó. Mình có ở đây cà rốt khoảng 300g, khoai tây cũng khoảng gần 300g luôn, một củ hành tây 150g, không cần chính xác lắm đâu. Rồi mình có một củ hành tím 20g, 2 tiếp tỏi 10g và gừng 7g, rau ngò để nêm và hành lá. Đậu trắng hoặc là đậu ván, mình thích nấu cái đậu ván này nó ngon hơn, bùi ngon. Rồi nấm thì nấm rơm, bỏ trong hộp như vậy. Mình sẽ khui cái này ra và đi rửa. Hành tím đập dập, sau đó bằm nhuyễn. Chị em và các bạn có cái cối mình cũng có thể lấy ra xay cũng được luôn. Tiếp theo gừng cũng vậy luôn. Tỏi, đầu hành trắng. Chị em và các bạn sẽ chẻ nó ra rồi ngâm ở trong nước lạnh đó, để chút nữa mình cho lên trên. Khoảng 1,5 kg, một muỗng canh, hành, tỏi, gừng băm. Đây là bột nêm gà, bột nêm chicken powder, 1 muỗng canh, 2 muỗng đường, 1 muỗng canh hơi vung lên, nước tương Maggi. Nước tương Maggi này nó có cái vị mặn á, anh chị em và các bạn sẽ canh chỉnh nếu mình nấu nước tương khác. Cái muỗng này là 15ml, là 2 muỗng là 30ml. 1 muỗng canh dầu màu điều. Cái này hôm trước mình Khuyên có chia sẻ rồi, anh chị em và các bạn không có thì khỏi cho cũng được, tuy nhiên nó có cái màu đẹp đó. Cái này là ớt Jamba Oleg hay là ớt á, tương ớt cũng được. Mình cho 1 muỗng cà phê cho nó có màu đẹp luôn. Rồi tiêu, trộn lại. Nếu có thời gian thì ướp lâu, còn không có thì ít nhất cũng phải 30 phút để cho thấm gia vị. Thường là mình chỉ ướp khoảng 30 phút thôi, trong lúc đó mình đi chuẩn bị rau. Nếu anh chị em và các bạn ướp lâu á thì mình có thể đậy kín lại rồi cho vào trong tủ lạnh, ngăn lạnh. Thịt mình cắt khoảng 5-6 cm vuông như vậy nè. Sau khi đổ ra từ hũ thì nấm rơm mình có 180g. Mình rửa qua nước một lần. Rồi cái hộp đậu mình khui ra luôn. Mình cũng đổ ra. Rồi mình rửa qua một lần luôn. Mình lấy cái hạt đậu.
Mình được ở đây là 240g. Sau khi gà mình ướp được 30 phút, mình sẽ cho vào đây 2 muỗng canh dầu ăn. Cho một nửa lượng hành tỏi gừng lúc nãy. Mình xào cho thịt săn lại. Một muỗng tương cà ketchup. Mình xào cho gà nó lên màu đẹp đó. Chị em và các bạn nhớ để lửa thiệt lớn luôn nha. Mình sẽ đảo cho đến khi nào cạn nước trong nồi để cho gia vị rút hết. Sau khi mình nấu thấy cạn, mình sẽ cho vào đây 600ml nước. Tốt nhất là mình nấu nước dừa đó. Mình cho nước xăm xắp mặt thịt. Đóng nắp lại và mình nấu lửa nhỏ trung bình. Bếp chính số mình để số 4. Mình sẽ nấu trong vòng 15 phút. Hành ngò mình sẽ chẻ nhỏ ra như vậy. Sau khi mình nấu được 5 phút, chị em và các bạn nhìn vô nồi thấy mình chỉ nấu ở cái lửa riu riu nhẹ như vậy thôi. Sau đó mình đảo. Cái này cắt nhỏ rồi thành thử nấu cũng nhanh chín lắm. Mình sẽ cho vào đây hơi nhiều dầu một chút để mình chiên cà rốt khoai tây. Mình cho vào đây 1/2 muỗng cà phê muối, 1 muỗng cà phê bột nêm gà. Chiên ở lửa lớn luôn. Chiên như vậy để chút nữa mình nấu nó không có bị rã đó. Chị em và các bạn đừng sợ nhiều dầu, chút nữa nó tách dầu ra hết đó. Sau đó mình vớt bọt lại một lần nữa rồi cho khoai tây cà rốt vào đây. Chị em và các bạn nhớ bỏ dầu ra nha. Cho khoai tây cà rốt vô. Mình đậy nắp. Đổ hết dầu này ra, mình chừa lại một chút xíu xiu thôi. Sau đó mình cho hành tỏi gừng còn lại, 1 muỗng cà phê, xào thơm. Nếu như anh chị em và các bạn nấu nấm tươi đó thì bây giờ mình sẽ xào cho chín. Còn cái này là cái nấm này nó đã chín rồi. Nhớ bỏ hết nước ra nha. Cho đậu. Mình kiểm tra cái nồi bên đây. Rồi vớt bọt luôn. Mình vớt bọt cho nó trong nước á. Lúc này nếu như anh chị em và các bạn không có thích ăn mỡ dầu á thì mình cũng vớt ra được luôn. Con gà nó ra mỡ nhiều lắm. Rồi mình kiểm tra gà với lại cà rốt khoai tây. Thấy chín hết rồi mình cho nấm với đậu vô. Vớt hết mỡ ra nha. Nhiều quá luôn á. Con gà nó ra mỡ dầu. Nãy giờ mình vớt cũng khoảng 1 chén mỡ luôn. Sau đó anh chị em và các bạn sẽ kiểm tra. Mình xăm đũa thì mình thấy nó mềm á. Cà rốt khoai tây thì chỉ cần 10 phút là chín mềm luôn. Do là gà này gà dai. Còn nếu như gà bình thường anh chị em và các bạn chỉ cần nấu khoảng 25 phút thôi là chín mềm. Cà rốt khoai tây thì nấu khoảng 10 cho đến 12 phút là mềm. Sau khi mình nấu thịt gà mềm, cà rốt cũng mềm, khoai tây mềm luôn. Cái này mình đã nấu được khoảng 35 phút rồi đó. Và xăm đũa và mình thấy nó mềm đúng ý rồi. Chị em và các bạn nấu mềm vừa phải thôi. Bởi vì nếu mình tắt lửa chút xíu nữa nó còn mềm thêm á. Mình cho 1 cục đường 7g, đường phèn.
hoặc là cho đường cát cũng được. Lúc này mình cho nấm, đậu vô chung. Cái món này mình đừng có nấu nhiều nước quá. Mình mở lửa lớn lên cho sôi lên và nấu mở nắp. Vì là đậu với nấm chín rồi đó, mình chỉ cần cho sôi khoảng 2-3 phút là được. Rồi sau đó anh chị em và các bạn sẽ nếm lại coi vừa khẩu vị gia đình mình không nha. Cái món này là món không nêm nước mắm, do đó anh chị em và các bạn đừng cho nước mắm nha, nó sẽ không có ra cái mùi. Sau đó mình cho hết hành tây, cuối cùng mình cho tiêu. Và món ragu gà nấu đậu của mình đã xong. Nóng hổi thơm ngon. Thường khi nhà có tiệc mình chỉ cần nấu một cái nồi này coi như được một bữa chính rồi. Món này mình thích ăn khoai tây cà rốt nhiều hơn thịt. Nhất là thích ăn cái hạt đậu ván này nè, ngon lắm. Nó bùi bùi đó.